Nếu đặt trước mặt bạn một chiếc bánh quy mặn thì khả năng cao bạn sẽ bẻ ăn luôn và không suy nghĩ gì. Nhưng chỉ cần dừng lại vài giây, nhìn kỹ phần viền lượn sóng xung quanh chiếc bánh, bạn sẽ thấy bắt đầu lạ. Vì sao nó không tròn trịa cho gọn gàng mà lại được làm thành từng nấc đều đều như lưỡi cưa? Đây không phải là một câu hỏi ngớ ngẩn mà là một câu hỏi rất dễ thương. Bởi trong thiết kế, không có chi tiết nào tồn tại mà không có lý do, nhất là với một sản phẩm được sản xuất hàng tỷ chiếc mỗi năm như bánh quy, mỗi đường cong đều phải có ý nghĩa. Phần lớn chúng ta nghĩ rằng viền răng cưa chỉ là yếu tố trang trí, giúp chiếc bánh trông giống bánh quy hơn bình thường, nhìn bắt mắt hơn so với một chiếc bánh tròn và trơn. Cách nghĩ này không sai, nhưng nó mới chỉ là cách nghĩ bên ngoài. Đằng sau cái viền nhỏ bé ấy là một câu chuyện về thói quen ăn uống, về sự tiện lợi và cách con người giải quyết những vấn đề rất đời thường. Viền đó chính là một cái dao. Muốn hiểu vì sao viền bánh quy lại được thiết kế như vậy, hãy nhìn vào vai trò của bánh quy. Ở phương Tây, bánh quy mặn hay là cracker hiếm khi nào là món ăn đơn độc. Nó gần như luôn xuất hiện bên cạnh một người bạn đồng hành nào đó, và người bạn ấy thường chính là phô mai. Từ bữa ăn sáng gọn, bữa ăn nhẹ giữa giờ cho đến những buổi tiệc đứng, tiệc rượu vang, hình ảnh bánh quy và phô mai đặt cạnh nhau đã trở thành một điều quá đỗi quen thuộc và hết sức quen thuộc. Vấn đề ở đây là phô mai không phải lúc nào thì cũng dễ xử lý. Có loại rất mềm, không thể bẻ bằng tay. Có loại dẻo, dính cầm lên là nát. Trong khi đó không phải lúc nào con người cũng có sẵn dao, nhất là trong những bối cảnh như là dã ngoại trên tàu thuyền, trong quân đội hay những bữa ăn vội. Chính từ nhu cầu đó, bánh quy bắt đầu được kỳ vọng nhiều hơn là một món ăn cho vui miệng. Nó phải giúp cho con người ăn và ăn một cách thuận tiện hơn. Hãy thử hình dung bạn cầm một chiếc bánh quy viền trơn nhẵn và ấn vào một miếng phô mai mềm. Phản ứng tự nhiên sẽ là trượt. Bánh không được khứa vào phần phô mai, còn phô mai bị đẩy lệch đi, chưa kể bánh rất dễ gãy. Điều này khiến việc ăn uống trở nên vụng về, bừa bộn và kém tinh tế, thứ mà người châu Âu vốn rất coi trọng cách ăn không hề ưa thích. Giải pháp hóa ra lại cực kỳ đơn giản, tạo ra răng cưa ở viền bánh. Những chiếc răng cưa nhỏ này làm tăng ma sát, giúp bánh bám vào bề mặt phô mai tốt hơn. Khi ấn nhẹ và kéo nhẹ, viền bánh có thể cứa vào phô mai mềm, chia nó thành từng miếng vừa ăn. Nguyên lý này giống hệt lý do vì sao dao cắt bánh mì thường là dao răng cưa, không cần sắc bén, chỉ cần đúng cấu trúc. Và từ khoảnh khắc đó, bánh quy không chỉ là đồ ăn, mà nó lại trở thành một công cụ ăn uống đơn giản, thông minh và cực kỳ tiện lợi. Nhiều người thậm chí từng cho rằng câu chuyện về viền răng cưa để cắt phô mai chỉ là một giai thoại cho vui. Nhưng điều thú vị là chính Ritz, thương hiệu bánh quy mặn nổi tiếng toàn cầu, đã công khai xác nhận điều này. Đó là hoàn toàn có lý giải khoa học. Theo lời giải thích từ hãng, viền răng cưa đặc trưng của bánh này được thiết kế để hỗ trợ việc ăn kèm phô mai, giúp người dùng có thể cắt và chia phô mai ngay bằng chiếc bánh ở trên tay. Khi một thương hiệu đã tồn tại hàng trăm năm nay nói ra điều đó, ta hiểu rằng đây không phải là một chiêu trò truyền thông mà chính là một thiết kế được hỗ trợ, được duy trì qua nhiều thế hệ. Nó cho thấy bánh quy đã được tạo ra với sự thấu hiểu rất sâu sắc về cách con người sử dụng nó trong đời sống thực tế. Một câu hỏi tiếp theo cũng rất hay. Nếu đã để cắt phô mai, sao không làm răng cưa to và sắc hơn cho hiệu quả? Câu trả lời nằm ở sự cân bằng. Bánh quy là đồ ăn chứ không phải là dụng cụ đơn thuần. Nếu răng quá sắc, bánh sẽ dễ vỡ, cắn vào có thể gây đau mồm, thậm chí là nguy hiểm. Vì vậy, các nhà thiết kế chỉ tạo ra răng cưa vừa đủ, bo tròn nhẹ, sao cho người dùng không cảm thấy sự tồn tại của nó khi ăn, nhưng vẫn phát huy tác dụng khi cần. Đây là thiết kế mà người ta gọi là thiết kế vô hình. Bạn không nhận ra nó đang giúp mình cho đến khi đặt nó vào đúng hoàn cảnh. Và khi thiếu nó, bạn mới thấy mọi thứ trở nên rất bất tiện. Ban đầu, viền răng cưa gắn liền với bánh quy mặn và công năng cắt phô mai. Nhưng theo thời gian, hình dáng này đã trở nên quá quen thuộc với đôi mắt của người tiêu dùng. Chỉ cần nhìn viền răng cưa, người ta đã liên tưởng ngay đến độ giòn, độ gãy và cảm giác ăn rất hay của bánh quy. Chính vì vậy, khi bánh quy ngọt, bánh bơ, bánh ăn trà chiều xuất hiện ngày càng nhiều, thiết kế này được sao chép sang các dòng bánh khác, dù công năng ban đầu không còn cần thiết kế đó nữa. Lúc này, viền răng cưa đã hoàn thành một hành trình rất thú vị. Từ giải pháp thực tế cho một vấn đề cụ thể, nó trở thành chuẩn mực thẩm mỹ và nhận diện sản phẩm. Bây giờ hãy đến với một vài sự thật thú vị về bánh quy. Bánh quy đã thay đổi thế giới như thế nào? Bánh quy không bắt đầu như một món ăn vặt. Phiên bản sơ khai nhất của nó xuất hiện cách đây hơn 2.000 năm, từ thời La Mã cổ đại. Người La Mã đã làm ra một loại bánh khô được gọi là basellatum, được nướng 2 lần gần như không còn nước, có thể để vài tháng đến cả năm mà không hỏng. Với họ, bánh quy là khẩu phần chiến tranh chứ không phải là thứ để nhâm nhi ăn chơi cho vui. Sang thời cận đại, bánh quy trở thành lương khô tiêu chuẩn trong quân đội châu Âu.
Trong Thế chiến thứ nhất và thứ hai, mỗi binh sĩ Anh hoặc Mỹ thường được cấp khoảng 400 đến 500 gram bánh quy mỗi ngày trong khẩu phần khẩn cấp. Riêng quân đội Mỹ trong Thế chiến thứ hai đã sản xuất hàng trăm nghìn tấn bánh quy để nuôi quân trên các mặt trận. Không có bánh quy, việc duy trì đội quân hàng triệu người ở xa quê nhà gần như là bất khả thi. Bánh quy cũng gắn liền với những chuyến hải trình thay đổi bản đồ thế giới. Trước thế kỷ 19, vấn đề lớn nhất của hàng hải không phải là tàu hay là gió mà là đồ ăn. Một chuyến vượt đại dương từ châu Âu sang châu Á hoặc châu Mỹ có thể kéo dài vài tháng. Thịt tươi chỉ để được vài ngày, bánh mì thì mốc trong vòng 1 đến 2 tuần. Bánh quy khô có thể tồn tại hàng tháng, thậm chí cả năm nếu được bảo quản tốt. Nhờ bánh quy, mỗi con tàu có thể mang theo hàng chục tấn thực phẩm nhẹ đủ nuôi thủy thủ hàng trăm người trong suốt hành trình. Điều này trực tiếp góp phần giúp các cường quốc châu Âu mở rộng mạng lưới thương mại thuộc địa toàn cầu. Nói không quá, bánh quy là một trong những nhiên liệu vô hình của kỷ nguyên khám phá và toàn cầu hóa. Sau các cuộc chiến lớn thế kỷ 20, bánh quy không biến mất mà bước vào đời sống của con người bình thường. Khi xã hội công nghiệp phát triển, nhịp sống đô thị khiến con người cần những thực phẩm nhanh, gọn và định lượng rõ ràng. Một chiếc bánh quy trung bình chỉ cung cấp khoảng 40 đến 70 kcal, rất dễ để kiểm soát lượng ăn. Đến giữa thế kỷ 20, bánh quy đã trở thành món ăn nhẹ phổ biến ở văn phòng, trường học, bệnh viện. Riêng tại Mỹ, khảo sát cho thấy hơn 90% hộ gia đình luôn có ít nhất một loại bánh quy trong nhà. Từ một thứ để sống sót, bánh quy chuyển mình trở thành biểu tượng của lối sống hiện đại và tiện lợi. Hiện nay, Oreo chính là loại bánh quy được bán chạy nhất trên thế giới. Hiện đạt doanh số khoảng 40 cho đến 50 tỷ chiếc mỗi năm, được tiêu thụ tại hơn 100 quốc gia. Nếu xếp Oreo bán ra trong một năm thành hàng, quãng đường đó đủ để vòng quanh trái đất hơn 5 lần. Trong khi đó, Reese mỗi năm cũng bán ra hàng chục tỷ chiếc gắn chặt với hình ảnh bánh quy phô mai và tiệc nhẹ. Những con số này cho thấy bánh quy không chỉ là đồ ăn mà là một ngành công nghiệp khổng lồ trị giá hàng trăm tỷ đô la Mỹ. Một sự thật thú vị nữa, bánh quy ảnh hưởng mạnh tới tâm lý hơn ta nghĩ. Nghiên cứu hành vi cho thấy đồ ăn có kích thước nhỏ, chia phần rõ ràng, giúp con người cảm thấy ít tội lỗi hơn khi ăn, dù tổng năng lượng có thể là không thấp. Đây là lý do bánh quy rất phổ biến trong môi trường công sở. Ngoài ra, các thương hiệu bánh quy có tỷ lệ trung thành cực cao. Một cuộc khảo sát tại Mỹ cho thấy hơn 70% người tiêu dùng gắn bó với cùng một thương hiệu bánh quy trong suốt nhiều năm. Lý do không nằm ở dinh dưỡng mà nằm ở thói quen và ký ức. Nào là bánh quy ăn với sữa, bánh thưởng khi ngoan hay là hộp bánh ở trong gia đình. Tổng kết lại, ta sẽ thấy bánh quy đã nuôi sống hàng triệu binh sĩ trong chiến tranh, đồng hành cùng những chuyến hải trình kéo dài hàng tháng, trở thành một ngành công nghiệp trăm tỷ đô và được tiêu thụ với số lượng hàng chục tỷ chiếc mỗi năm. Bánh quy lại có cả viên ở bên ngoài nữa. Một món ăn nhỏ, rẻ, dễ quên nhưng lại có tác động xuyên suốt từ chiến tranh, thương mại, công nghiệp cho đến tâm lý con người hiện nay. Câu chuyện vườn răng cưa của bánh quy cho thấy một điều cũng rất đáng suy ngẫm. Trong đời sống hàng ngày, có vô số chi tiết nhỏ mà ta coi là hiển nhiên, nhưng thực chất chúng là kết quả của rất nhiều suy nghĩ, thử nghiệm và thấu hiểu con người. Từ chiếc bánh quy nhỏ xíu, ta thấy được cách con người thiết kế mọi thứ xoay quanh sự tiện lợi, an toàn và trải nghiệm. Quan trọng nhất vẫn là phải là tiện. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.